Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Khi nhìn thấy những người ăn xin, chắc hẳn ai trong chúng ta cũng sẽ mũi lòng và sẵn sàng chi một ít tiền để chia sẻ khó khăn với họ. Mà không hề biết rằng, đôi khi những người ăn xin lại giàu hơn cả chúng ta đấy nhé. Sự thật là đã có không ít trường hợp khiến cộng đồng mạng phải ngỡ ngàng khi biết có những ông bà lão có cuộc sống bình dị, thậm chí đi ăn xin và tưởng chừng cả một cuộc đời nghèo khổ, lại sở hữu một khối tài sản khổng lồ. Điều này không chỉ ở Việt Nam mà còn có nhiều trường hợp gây bất ngờ trên thế giới. Còn bạn, muốn biết họ giàu như thế nào? Hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá qua video 7 người ăn xin giàu nhất thế giới, khiến nhà giàu cũng không bằng. 7. Bà lão ăn mày giữ số tiết kiệm 25,5 tỷ. Hãy comment bên dưới video số tiền tiết kiệm của bạn là bao nhiêu, để khi biết được gia tài của một bà lão ăn xin mà Emin sẽ giới thiệu ngay sau đây, bạn sẽ thấy mình cần phải phấn đấu như thế nào. Bà Othman tại thủ đô Beirut, Liban được tìm thấy khi đã qua đời trong chiếc ô tô cùng với 3.400 đô la tiền mặt, khoảng 77,3 triệu đồng, và một cuốn sổ tiết kiệm ngân hàng với số tiền hơn 1,1 triệu đô la Mỹ, gần 25,5 tỷ đồng. Gia tài của bà đã làm nhiều người phải choáng váng bởi sự giàu ngầm không ai biết, chỉ với nghề ăn xin đúng nghĩa. Bà Othman thường ngồi trên vỉa hè và không thể cử động tay do dị tật bẩm sinh. Điều này đã gây được niềm thương cảm của nhiều người đi đường trong nhiều thập niên. Bà Othman không nói hay cầu xin ai, bà chỉ nhìn những người qua đường bằng đôi mắt đầy đau khổ. Bà Othman có một gia đình gồm 8 người, một người mẹ, 2 anh em trai và 2 chị em gái. Nhưng đáng nói là gia đình bà không hề biết về số tiền tiết kiệm siêu to khổng lồ của bà. Đáng tiếc rằng, sau khi không nói cho ai biết về khoản tiền lớn này, bà Othman đã chết mà không được hưởng chút gì từ chúng. 6. Lão ăn xin mua 25 cây vàng đeo cho vui. Nhiều người ngỡ ngàng khi biết có những ông bà già ăn mặc rách rưới, chuyên đi ăn xin, sống một cuộc đời nghèo khổ lại sở hữu một khối tài sản khổng lồ. Một vụ cướp được cho là dở khóc dở cười khi nạn nhân là một ông lão ăn xin. Nhưng khi biết được số tài sản mà ông bị cướp thì ai nấy cũng mắt chữ A, miệng chữ O vì kinh ngạc. 25 cây vàng là tài sản mà ông lão ăn xin tên Nguyễn Văn Cưng ở Đồng Tháp bị cướp vào năm 2014, khiến không ít người phải ngỡ ngàng bởi ông sở hữu một tài sản đáng nể. Suốt mấy mươi năm sống nghề hành khất, ăn chẳng dám ăn, mặc chẳng dám mặc, ông Sáu Cưng cho biết hàng ngày ông đi xin ít nhất cũng được 40 đến 50 nghìn đồng. Nhiều khi có thể lên đến 200 đến 300 ngàn đồng. Xin được tiền lẻ và 3 ngày ông đem đổi thành tiền chẵn. Đôi tháng một lần, ông đem số tiền tích cóp được để mua vàng, loại nhẫn trơn để ông dễ xỏ sâu, quấn quanh người. Trả lời phóng viên về việc mình tích cóp được 25 lượng vàng, ông Sáu Cưng nói: "Xin của bố thí từ thiên hạ, tôi đâu dám ăn xài, xin được bao nhiêu, tiền cứ để dành, rồi mua vàng xỏ sâu quấn quanh người cho vui." Sau vụ cướp hy hữu, ông lão đã được lực lượng công an tìm và trả lại số vàng khoảng 10 lượng. Năm, phát hiện kho báu bà ăn xin để lại. Các hành khất là đối tượng khá phổ biến ở Iraq hiện nay. Thành phần chủ yếu là phụ nữ và trẻ em. Thông thường có thể thấy họ ở các tỉnh phía Nam và miền Trung cũng như thủ đô Iraq. Họ ăn xin trên những đường phố nhộn nhịp và ở những nơi thờ phụng các vị thánh, thường thu hút khách hành hương đến từ khắp nơi trên thế giới. Vào năm 2017, ở thành phố cổ của Najaf, một bà lão ăn xin già yếu đã qua đời. Sau khi kiểm tra ngôi nhà thuê của bà, lực lượng cảnh sát đã phát hiện lượng lớn tiền Iraq và ngoại tệ. Tiền giấy và đồ trang sức bằng vàng được cất giữ trong các bao ni lông. Cảnh sát ước tính rằng kho báu của bà lão ăn xin gồm 72.322 triệu dinar Iraq, tương đương với 64.000 đô la Mỹ, khoảng 1,5 tỷ đồng, 562 đô la Mỹ, 90 rial Ả Rập Xê Út, 119 lira Lebanon, 10 euro, 300 dinar Kuwait, 440 tuman Iran, 70 ruby Afghanistan, 320 ruby Pakistan, một số đồng ngoại tệ chưa xác định được, cùng những đồ trang sức bằng vàng. Có lẽ kho báu đã được bà ấy đã dành cả đời hành khất của mình tích cóp được, nhưng đáng buồn thay, bà không có diễm phúc được tận hưởng chúng. 4. Lý Kim Cương. Câu chuyện về anh chàng Lý Kim Cương đã từng là hiện tượng mạng khi được giới truyền thông nhắc đến rất nhiều, bởi suốt 8 năm liền, chàng thanh niên trẻ này chỉ làm một việc duy nhất là đóng giả ăn xin ở một công viên giải trí. Nghe có vẻ thiếu tiền đồ, nhưng công việc này đã giúp anh chàng lấy được cô vợ trẻ, cũng như tạo được căn nhà 120 m2, trị giá hàng chục tỷ đồng ở một khu vực đắt đỏ ngay trung tâm thành phố Khai Phong. Mỗi ngày, anh chàng Lý Kim Cương hóa trang thành nhân vật ăn xin giống trong các bộ phim cổ trang, với gương mặt nhem nhuốc, quần áo rách rưới, tay cầm chiếc bát mẻ và gậy, lê lết khắp các ngóc ngách của khu vui chơi, cống hiến hết mình cho vai diễn. Khác hẳn với ăn xin ngoài thành phố,
Anh Xin kiểu cổ trang như Lý lại rất được lòng du khách. Lý Kim Cương cho biết hàng ngày anh thu được từ 300 đến 400 tệ, khoảng 1 đến 1,3 triệu đồng, tiền bo của khách. Nhờ tình yêu nghề và chịu khó, anh chàng đã có cuộc sống đầy đủ bên người vợ xinh đẹp. Bằng công việc anh Xin có 102 này. Thực tế, việc kiếm tiền để mưu sinh là chuyện không hề dễ dàng. Nếu cứ phân biệt nghề cao sang và thấp hèn thì bạn chẳng bao giờ thoát khỏi nghèo khổ. Nên nhớ, chỉ có nghề thiện lương và nghề lừa lọc, chứ chẳng có nghề nào phân thứ hạng cao thấp. 3. Cụ bà An Xin sở hữu biệt thự 5 tầng. Chắc chắn một điều là chưa bao giờ các bạn nghĩ một người An Xin lại sở hữu biệt thự 5 tầng phải không nào? Chuyện tưởng như đùa này lại hoàn toàn có thật đấy nhé. Dù sở hữu ngôi biệt thự quy mô bao người ao ước và có một cuộc sống khá giả, nhưng một bà cụ 79 tuổi, người Trung Quốc vẫn đều đặn mỗi ngày đến bến xe để xin tiền. Bạn nào có cùng suy nghĩ với Emin là bà ấy đi xin chỉ vì đam mê, hãy comment bên dưới video nhé. Ban quản lý nhà ga nơi bà lão An Xin đã phải cảnh báo các hành khách rằng bà đang sống trong một gia đình giàu có và mọi người đừng tin vào câu chuyện của bà ấy. Chính người con trai của bà đã trả lời phỏng vấn của hãng tin Queensland Evening News rằng người mẹ 79 tuổi của anh đang có một tài khoản trong ngân hàng gần nhà ở Hàng Châu, tỉnh Chiết Giang. Anh cũng cho biết thêm, gia đình mình đang sở hữu một nhà máy, sống trong một ngôi biệt thự 5 tầng, có tầng 1 được thuê với giá 7.200 đô la Mỹ, khoảng 170 triệu đồng một năm. Tuy vậy, mẹ của anh vẫn không muốn dừng công việc ăn xiên của mình. Một số người khi biết điều này đã chỉ trích bà lão là không biết trân trọng cuộc sống tốt đẹp của mình đang có. Còn bạn nghĩ sao về việc làm của bà lão? Hai, Phạm Thị Hiền. Thêm một đại diện của Việt Nam góp mặt trong danh sách này, đó chính là cụ Phạm Thị Hiền, sống neo đơn trong một căn lều rách ở Đà Lạt. Vào năm 2012, khi ấy bà cụ 82 tuổi bất ngờ đột tử, và điều bất ngờ hơn là số tài sản mà bà để lại khiến nhiều người không khỏi ngỡ ngàng với 50 cây vàng. Sự ra đi đột ngột của cụ Hiền khiến không chỉ bệnh viện mà cơ quan chức năng cũng phải bối rối khó xử vì số tài sản giá trị của cụ để lại. Đến lúc này, mọi người mới vỡ lẽ về quá khứ của một người neo đơn có cuộc sống ẩn dật, tưởng chừng rất nghèo túng, nhưng lại giàu hơn cả những người giàu. Tổng số vàng cụ Hiền mang theo người tới 50 lượng. Ngoài ra, cụ còn có giấy xác nhận gửi 233,8 chỉ vàng tại một ngân hàng và giấy gửi 350 triệu đồng tại một ngân hàng khác. Giờ thì ra đường nhìn thấy những người ăn xin, Emin luôn cảm thấy có thể mình nghèo hơn họ. Còn các bạn thì sao? 1. Ewing Corey. Cuối cùng trong danh sách 7 người ăn xin giàu nhất thế giới khiến nhà giàu cũng không bằng, chính là Ewing Corey. Một ông lão ngày ngày đi xin từng đồng xu lẻ trên đường phố, nhưng tối đến, ông sống trong một căn hộ có giá của người giàu, khiến bao người ngưỡng mộ. Hàng ngày ông đi lang thang xin tiền của cánh lái xe và tặng lại cho người ta một tờ báo miễn phí. Nhiều khi mỗi ngày ông xin được đến 250 đô, hơn 5 triệu đồng. Tiền ông xin được dành hết để mua thiết bị y tế cho trẻ em Cuba. Nhìn ông lão lôi thôi trông giống hành khất, nhưng thực tế ông sở hữu một căn hộ trị giá 3,5 triệu đô, khoảng 73 tỷ đồng, ở một khu vực sầm uất của New York. Hàng tối, ông về đây tắm rửa, nghỉ ngơi để lấy lại sức lực trước khi thức dậy tiếp tục ăn xin vào ngày hôm sau. Thật ra, ông lão thâm tàng bất lộ này chính là giáo sư Ewing Corey. Ông là một diễn viên hài, diễn viên điện ảnh và nhà hoạt động người Mỹ. Ông nổi tiếng với phong cách diễn ngẫu hứng trên các sân khấu, từng đưa huyền thoại Lenny Bruce ca ngợi là một trong những diễn viên hài xuất sắc nhất mọi thời đại. Vì ông đi ăn xin chẳng qua là để quên đi nỗi buồn vì người vợ đã qua đời của mình. Người ăn xin nào trong video hôm nay cho bạn ấn tượng nhất? Nếu bạn có ý định đổi qua làm ban chủ cả ban thì hãy comment trong phần bình luận cho mọi người tham khảo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.